Hello, xin chào. Hôm nay mình tiếp tục đem đến cho các bạn những câu chuyện vui cuối tuần để thư giãn. Mình xin chúc cho các bạn có những ngày cuối tuần thật vui vẻ và thư giãn bên gia đình và người thân. Hôm nay mình xin gửi đến các bạn một câu chuyện. Nó có đề tài mang tính chất là xử lý tình huống đó các bạn. Và trong cái bối cảnh là một buổi phỏng vấn của một công ty lớn đang tuyển dụng các ứng viên để vào vòng cuối cùng để chọn ra người tuyển dụng. Đó là những người đã được lọt vào mắt xanh của nhà tuyển dụng và giành được vị trí mà mình mơ ước. Đó là niềm hạnh phúc vô cùng, phải không các bạn? Đây là một cái đề tài cũng được nhiều người quan tâm và cũng khá là hot đó các bạn. Trong những buổi phỏng vấn này rất là hồi hộp, căng thẳng, và những ai đã hội đủ các điều kiện và những cái kiến thức, kinh nghiệm cũng như là sự trải nghiệm, kỹ năng sống của bản thân sẽ là người đạt được cái danh hiệu và được tuyển dụng. Được tham gia buổi phỏng vấn này thì mỗi người chúng ta chắc chắn cũng sẽ có được những cái suy nghĩ của mình, đưa ra một cái giải pháp tối ưu nhất, và biết đâu là nó cũng là một cái trải nghiệm thực tế để có thể tích lũy kinh nghiệm trong kỹ năng sống và giúp ích cho mình trong cuộc sống mỗi ngày ha các bạn. Mời các bạn cùng theo dõi nha. Câu chuyện có nội dung là như thế này các bạn. Là nhà tuyển dụng của một công ty lớn đã đưa ra tình huống chỉ có 70.000 đồng để làm thế nào mới mời sếp ăn một bữa thật ngon. Chàng trai trẻ đã trả lời khôn ngoan và đã loại được 2 đối thủ và được tuyển dụng. Và nội dung cuộc phỏng vấn như thế nào mà các bạn theo dõi. Cuộc phỏng vấn đã diễn ra đối với 3 ứng viên đây các bạn. Là có một công ty nọ tổ chức một buổi tuyển dụng. Người phụ trách tuyển dụng là ông Lý. Sau khi đăng tin tuyển dụng, công ty nhận được rất nhiều đơn ứng tuyển. Trải qua vòng phỏng vấn của bộ phận nhân sự, cuối cùng là chỉ còn lại 3 ứng viên. 3 ứng viên này là 3 ứng viên sáng giá nhất đó các bạn. Trước hết là về lý lịch của 3 ứng viên thì ông Lý đều rất vừa ý. Nhưng phải tuyển ai thì lại là câu hỏi khó đối với ông. Ông bèn gọi cả 3 người đến phòng họp nhỏ, cùng lúc phỏng vấn cả 3 người. Các bạn thấy cái cách phỏng vấn của ông Lý cũng khá là đặc biệt ha. Trong cái căn phòng phỏng vấn nhỏ đó thì có cả 3 ứng viên đều có mặt, và ông Lý nhìn 3 vị ứng viên mỉm cười và nói: rất vui được gặp các bạn trong buổi phỏng vấn ngày hôm nay. Ai sẽ là người được chọn? Và thì phải xem kết quả của lượt phỏng vấn lần này. Đó, đây là lần quyết định rồi các bạn ha. Ông bắt đầu đưa ra tình huống. Nếu đưa cho các bạn 20 nhân dân tệ, tức là tương đương khoảng 70.000 đồng Việt Nam đó các bạn, làm thế nào mời sếp ăn một bữa thật ngon? Đây là một tình huống cũng khá là hóc búa ha, khó ha các bạn. Sau khi đưa ra câu hỏi, ông Lý lần lượt quan sát 3 ứng viên, tỉ mỉ đánh giá biểu hiện, cảm xúc của cả 3. Bởi vì ngoài việc đưa ra đáp án, cách ứng viên phản ứng với câu hỏi được đặt ra cũng rất quan trọng. Các bạn thấy sao? Cái vấn đề tuyển dụng của những công ty lớn họ rất là kỹ lưỡng. Họ quan sát cả những cái phản ứng của ứng viên, những nét mặt, những cái cách suy nghĩ của ứng viên rất là hay ha các bạn. Một ứng viên thứ nhất đã trả lời như thế này nè các bạn. Người đầu tiên đưa ra đáp án là một chàng trai mới tốt nghiệp đại học. Sau khi nghe xong câu hỏi, trong mắt cậu ta lóe lên vẻ kinh ngạc, cau mày. Sau khi suy nghĩ một lúc, anh ta liền đưa ra câu trả lời chứ. Đây, câu trả lời của anh ta như thế này: thưa nhà tuyển dụng, tôi cho rằng số tiền này không đủ. Bây giờ đi ăn ở quán ăn nhanh cũng tốn gần 20 nhân dân tệ rồi. Cho dù là gọi thức ăn ở ngoài, nếu chỉ 20 nhân dân tệ cũng sẽ chỉ đặt được 1 đến 2 món. Nếu để mời sếp ăn một bữa ăn ngon thì với số tiền ấy chắc chắn là không đủ. Một người ăn thì còn có thể được. Đó là đáp án của người ứng viên thứ nhất, cho rằng số tiền ấy không đủ. Rõ ràng câu trả lời của người ứng viên này cũng khá là hợp lý. Và đối với ông Lý có suy nghĩ là lời nam sinh nói hoàn toàn đúng với thực tế. 20 nhân dân tệ thực sự là quá ít. Nếu để 2 người ăn
dù chỉ là một bữa cơm đơn giản thì cũng vẫn không đủ, chứ đừng nói đến ăn một bữa cơm ngon. Ông Lý nghe xong câu trả lời chậm chậm lắc đầu. Đây là thái độ của ông Lý đây các bạn. Ông nói, cách thì vẫn có, chỉ là cậu vẫn chưa nghĩ ra được thôi. Vì vậy câu trả lời của chàng trai không được ông Lý chấp thuận. Và tiếp theo đây là một câu trả lời của ứng viên thứ hai. Người trả lời tiếp theo là một nữ sinh cũng mới tốt nghiệp. Sau khi nghe xong câu hỏi, cô cũng có vẻ ngạc nhiên, trong mắt lóe lên tia nghi ngờ. Sau khi chàng trai kia trả lời xong, cô liền đưa ra câu trả lời của mình. Cô trả lời như thế này các bạn: chỉ với 20 tệ mà muốn ăn bữa ăn ngon, quả thực là rất khó. Cho dù là đến một quán ăn bình dân cũng chỉ có thể gọi món rau, chứ đừng nói đến món thịt. Hoặc là tôi có thể đưa sếp đi ăn chùa, hoặc là vay tiền của bạn. Đó, cô nữ sinh đã đưa ra ý tưởng của mình như thế. Thì người phỏng vấn, ông Lý đã nói gì các bạn? Nữ sinh vừa nói ra ý tưởng của mình, người phỏng vấn nhìn cô với ánh mắt kỳ lạ. Chẳng thể ngờ được một cô gái như thế này mà lại có thể nghĩ ra được ý tưởng như vậy. Ăn chùa tức là đi ăn nhưng cố tình không trả tiền, hay còn gọi là ăn quỵt. Thì theo ông Lý hiểu là như vậy. Thì để mình xem tiếp tục ha các bạn. Vậy mà cô ấy có thể nghĩ ra được việc đưa sếp đi ăn chùa. Rất là khó ha các bạn. Cái cách của cô ta xử lý thì mọi người chắc đều cũng không có đồng ý, nhưng mà vì cái suy nghĩ chưa có nhiều kinh nghiệm, cũng có thể đưa đến cái cách giải quyết quá đơn giản ha các bạn. Thì đối với ông Lý thì ông nhìn nữ sinh viên và đáp: ý tưởng của bạn không tệ, nhà tuyển dụng có nhận xét như vậy. Một phần nào đó có thể sẽ khiến sếp của bạn có một ấn tượng sâu sắc đấy, nhưng chỉ là tôi e rằng sau khi ăn xong bữa cơm này, sếp bạn sẽ sa thải bạn mất thôi. Ông Lý cũng không đồng tình với câu trả lời của cô gái trẻ. Đúng vậy ha các bạn. Đến đây mình cũng nhận thấy rằng mỗi người cũng đều có một suy nghĩ riêng. Mình thấy điều kiện đưa ra quả là khó khăn, eo hẹp về tài chính, chi phí, thì đòi hỏi một cái bữa ăn ngon thì rất là khó, phải có sự khôn khéo nào đó. Đây chính là người thứ ba đã trả lời như thế nào, các bạn theo dõi nha. Người trả lời cuối cùng, đây là một sinh viên sắp tốt nghiệp. Anh ta mới có sắp tốt nghiệp thôi các bạn, chưa có ra trường. Cũng là ứng viên nhỏ tuổi nhất trong ba người. Đặc biệt ha các bạn. Sau khi nghe xong câu hỏi, trên mặt cậu ta vẫn giữ nguyên vẻ bình tĩnh, giống như là từng nghe câu hỏi này trước đó rồi. Cậu ta cũng là người trả lời sau cùng. Anh ta trả lời như thế nào các bạn? Tôi sẽ đưa sếp mình đến quán ăn tôi quen biết. Cho dù chỉ mang 20 nhân dân tệ, nhưng chỉ cần tôi giải thích rõ ràng với chủ quán, chắc chắn vẫn có thể gọi được nhiều món. Vì dù sao cả hai cũng đã quen biết nhau rồi. Chỗ tiền còn lại sau này trả nốt là được. Đây, câu trả lời này đối với ông Lý như thế nào? Rõ ràng là người thứ ba này đã có một cái sự cân nhắc rõ ràng mà hợp lý ha các bạn. Khôn khéo, khéo léo. Thì thái độ ông Lý như thế này. Ông Lý nghe xong thì gật đầu tán thành với cách làm này. Quả thực đây là một câu trả lời có lý lẽ rõ ràng, còn đề cập đến các mối quan hệ xung quanh nữa, quan hệ của người đó để mà thực hiện được cái cách xử lý này đó các bạn. Tận dụng mối quan hệ của mình một cách chính đáng. Có thể xem câu trả lời là câu trả lời tốt nhất trong cả ba đáp án. Hơn thế, trong lúc đưa ra câu trả lời, cậu vẫn luôn giữ vẻ bình tĩnh, chắc chắn. Đó, các bạn thấy thái độ của người trả lời ứng xử cũng là một khâu quan trọng trong vấn đề tuyển dụng của nhà tuyển dụng ha các bạn. Tại vì sau này họ sẽ ra trực tiếp xử lý các tình huống thực tế với những người xa lạ, mà phải đạt được những cái hiệu quả cao nhất của công việc mới đáp ứng được yêu cầu cái vị trí tuyển dụng đó, phải không các bạn? Những vị trí lương cao hay là điều kiện tốt và có khả năng phát huy được mọi năng lực, hoặc là
công danh sự nghiệp nó sẽ được bảo đảm tương lai phát triển. Đây là nhận xét. Giải quyết việc rõ ràng, gặp vấn đề không hoang mang. Đây chẳng lẽ còn không phải là người mà công ty đang cần hay sao? Cuối cùng công ty tất nhiên là chọn tuyển cậu sinh viên sắp tốt nghiệp này. Thật là một cái kết cục là cũng là khá bất ngờ, mà nhiều cái tình huống hay ha các bạn. Đây là câu hỏi của tác giả. Nếu như bạn cũng tham gia ứng tuyển như vậy, liệu bạn có câu trả lời hay hơn để cùng chia sẻ với mọi người không? Và tới đây là kết thúc câu chuyện, và đó cũng là câu hỏi mình cũng họ gửi đến các bạn. Trong mỗi người chúng ta là rất là phong phú về kinh nghiệm, về kiến thức, kỹ năng sống chẳng hạn, thì chúng ta có thể một cách suy nghĩ câu trả lời nào nữa hay không. Cũng là một cái điều thư giãn, vui vẻ, động não cho chúng ta trong những ngày cuối tuần ha các bạn. Mình xin dừng video tại đây. Chúc các bạn thật là hưởng được những ngày